Hello và chào mừng mọi người quay trở lại với Ballyhoo Kingdom. Trong video lần này mình sẽ gọi điện về Việt Nam để hỏi xem tình hình của Limbo sau một tuần cách ly như thế nào, và mình hy vọng là em ấy sẽ sớm ra khỏi trại cách ly và trở lại cuộc sống thường nhật. Ok, không nói dài dòng nữa, bây giờ mọi người hãy theo chân mình để xem là một ngày trong trại cách ly của Limbo sẽ trông như thế nào nhé. Chào mấy bạn, bây giờ là 7 giờ sáng, mấy bạn có thể nghe được tiếng nhạc để kêu mọi người dậy á. Thì có mấy người sẽ dậy tập thể dục, nhưng mà mình không có đủ dũng khí nên thôi mình ngủ tiếp đây. Trong lúc mình ngủ mấy bạn subscribe kênh của mình đi nha, hi hi. Đây là gương mặt rất là ức ơ lúc mới ngủ dậy của mình. Như một thói quen thì mình sẽ uống một ít nước trái cây trước khi mà ăn sáng. Mình đang uống nước dâu của VFresh mà mẹ mình gửi vô, cực kỳ ngon luôn nha mọi người. Bạn nào chưa thử thì nên thử qua. Bây giờ là 8 giờ sáng. Ok, mình ngủ một mạch tới lúc người ta gọi dậy ăn sáng mới dậy nổi. Tầm giờ này thì mấy anh bộ đội sẽ phát khẩu trang nè, đồ ăn sáng, nước uống cho mọi người. Đồ ăn được phát tận giường luôn. Mình không cần đi đâu cả và được dặn là đừng đi đâu cả. Thật ra thì giờ này cũng không ai ra ngoài hết tại vì nó nắng á, với lại qua giờ tập thể dục rồi. Đến giờ tập thể dục thì đương nhiên mọi người vẫn sẽ được đi tập thể dục thôi, nhưng mà cũng không có tụ tập lại. Sáng nay được ăn bánh ướt nè, trời ơi lâu lắm rồi không được ăn bánh ướt. Hồi lúc mà còn ở Việt Nam á, là rất là hay ăn bánh ướt tại vì nó nhanh gọn lẹ. Thật ra thì buổi sáng sẽ có rất là nhiều món để mà chọn lựa, nào có mì xào nè, mì Ý nè, nuôi thịt bò, vân vân và mây mây. Nhưng mà thôi, ăn bánh ướt đi, lâu lắm rồi mới được ăn. Mình cũng không hiểu từ lúc nào mà mình bắt đầu ăn lâu như vậy nữa. Nhưng mà thôi kệ đi, tại cũng đâu có gì gấp đâu. Khi nào cần thì sẽ tăng tốc thôi. Giờ thì cứ chịu đã. Ok, ăn sáng xong sẽ được đo thân nhiệt. Nhiệt độ của mình hôm nay là 36 độ 2, khá là mát mẻ và bình thường. Tới giờ hoạt động rồi đây, mình bắt đầu lôi lab ra làm bài. Các bạn thắc mắc là mình sẽ làm gì đúng không? Trời quá trời cái để học luôn á. Ôn tiếng Trung nè, vì kỳ sao mình phải học tiếng Trung. Ôn tiếng Pháp nè, rồi bắt đầu soạn bài để dạy online. Cách ly thì cách ly nhưng mà vẫn không bỏ bê học trò đâu anh nhiên. Và không quên edit vlog cho mọi người xem. Thật ra thì nghe có vẻ hơi mệt mỏi và căng thẳng chứ mình cảm thấy khá là vui vẻ. Bởi vì mình là kiểu người không thể ngồi không được ấy, nên là cứ bày việc ra làm. Ngồi làm mệt thì mình sẽ xà xuống để mà nghỉ ngơi hoặc là ngả lưng một xíu. Lâu lâu mình sẽ nằm mình đọc sách. Đây mình có hai cuốn sách hơi hàn lâm, đó là Robinson Crusoe và Macbeth. Mấy bạn mà học văn học Anh hoặc là những ngành liên quan thì chắc chắn sẽ biết hai cuốn này, rất là kinh điển luôn. Hai cuốn này đều khá là hack não tại vì tiếng Anh mà tác giả dùng nó cũng bị hơi cũ rồi, nên tốn kha khá chất xám để đọc. Mọi người trong phòng mình thì ai cũng có việc riêng cả, người thì học bài, người thì làm việc. Hai ông bác người Anh chung phòng với mình thấy vẫn phải update liên tục công việc trên công ty. Mấy anh du học sinh về từ Anh thì cũng siêng lắm, tài liệu học cũng rất là dày. Nói vậy chứ bọn mình không đến mức mọt sách mà học cả ngày đâu, cũng dành nhiều thời gian chơi game lắm, hi hi. Người ta vừa mới kêu tên mình nên là mình sẽ đi xuống sân để lấy đồ ba má gửi vô. Thì ra thì ở đây có đầy đủ hết, nhưng mà tại vì mình ăn nhiều và xài nhiều á, nên là ba má phải gửi vô thêm đồ ăn với lại đồ ăn vặt, mấy thứ cho mình. Không biết hôm nay má gửi gì nữa, chắc là trái cây á. Không chỉ có gia đình mình mà người thân của mọi người cũng gửi nhiều đồ lắm luôn. Đây nè mọi người nhìn nè, xuống sân nhận đồ nhưng mà vẫn phải giữ khoảng cách 2 mét nha. Trừ mấy đứa bồ nhau thì thôi lúc nào cũng sáp sáp nhau rồi, kệ cha tụi nó đi. Nói chung mới lại đứng gần quá cũng bị mấy chú la. Chúng ta sẽ chờ người ta gọi tên mà lấy. Khi gửi thì ba mẹ phải ghi tên mình nè, số phòng nè, rồi cả số điện thoại nữa. Bữa nay là bữa thứ ba nhà mình gửi đồ vô cho mình, tại vì đa số đó là đồ ăn không có để lâu được. Ví dụ như là trái cây, trong đây đâu có tủ lạnh gì đâu, nên là cứ 2-3 ngày mình ăn hết thì mẹ mình lại gửi vô thêm.
Còn mấy cái như mà quần áo, sữa hộp á, thì nhà mình đã gửi từ hôm đầu rồi. Để xem hôm nay mẹ mình gửi gì cho mình nha. Ok, có đu đủ nè, nho và cả nước cam nữa. Đồ ăn này mình sẽ ăn trong vòng 2-3 ngày gì đó. Bây giờ là 12 giờ hơn và tụi mình sẽ ăn trưa. Cơm trưa hôm nay thì vẫn xịn như mọi ngày thôi. Thực đơn thì khá là đa dạng, gồm có cá kho, gà kho, nấm chưng, thịt kho trứng, vân vân và mây mây. Hình như là mấy chú rất là tâm lý, tức là để ý xem coi là hôm qua khu nào ăn cái gì rồi thì hôm nay đổi món hay sao ấy. Hôm nay mình ăn thịt quay kho trứng. Đây, có bonus luôn là một chai trà xanh không độ thanh lọc cơ thể không lo bị nóng. Ngoài ra thì còn có trái cây, khẩu phần thì bữa nào cũng có trái cây cả. Hôm qua thì được ăn sơ ri, còn hôm nay sẽ ăn mận. Đúng bài luôn á, là ăn trưa xong sẽ không có gì làm nên là mình quyết định đi ngủ. Đùa chứ là trưa nóng thế này thì cũng không làm được gì nên thôi ngủ một giấc cho tâm hồn thoải mái. Thật ra là ngủ nhiều quá nên là chiều mình đã bị ngu. Hồi lúc ở Pháp mình chẳng ngủ trước đâu, nhưng mà mấy hôm nay rảnh quá nên mình ngủ cho đỡ rảnh. Thôi trong lúc mình ngủ lần thứ hai các bạn subscribe kênh của mình đi hen, đợi mình dậy hen. Bây giờ là khoảng 3 giờ rưỡi, mình định là mình sẽ dậy vào lúc 2 giờ mấy để học bài và làm bài, nhưng mà ngủ phê quá nên là ngủ tiếp. Sorry mấy bạn. Thôi kệ đi, mấy ngày này mà ăn ngủ thôi, làm gì đâu. Rồi thì khi mà mình dậy rồi thì mình sẽ dọn dẹp cái chỗ của mình cho nó sạch sẽ một xíu. Sau đó thì người ta đến thì người ta đo thân nhiệt của mình. Một ngày tụi mình sẽ được đo thân nhiệt 2 lần, cũng như là được cái bác sĩ giám sát coi là có một cái biểu hiện gì đó bất thường hay không, ví dụ như là ho hay là đau họng hay là mệt mỏi nhức đầu gì đó. Xong xuôi thì mình sẽ đi tắm. Ok, đi tắm nha, bây giờ mình sẽ đi tắm nha. Đây là mình sau khi tắm xong thì thường tắm xong mình sẽ giặt đồ, mình sẽ giặt liền cái bộ đồ mà mình đã mặc. Tại vì dù gì cũng phải giặt tay á, nên là mình không muốn dồn hai bộ thì giặt nó sẽ rất là lười. Nên là bây giờ mình sẽ giặt bộ này trước. Đây là cái chỗ phơi đồ, quá trời nắng luôn. Nắng này đến mình còn xỉu á, nói gì mấy con virus. Nói chứ phơi đồ ở ngoài nắng á, để có vi khuẩn này kia đó, thì ánh nắng mặt trời cũng sẽ diệt được nó trước khi mà mình mặc. Thì thường mỗi ngày mình chỉ mặc có một bộ đồ thôi, tại vì cũng đâu có làm gì nhiều mà đổ mồ hôi nhiều đâu. Nên là cứ mặc xong rồi giặt rồi phơi lên ở đây. Ok, mình mới vừa đem rác xuống để bỏ rác. Thì đây là cái đống rác sinh hoạt thì mình sẽ xử lý riêng. Còn nếu những cái như là khẩu trang hay là bao tay tế thì mấy bạn phải bỏ riêng ở trong một cái thùng nữa. Đây, mấy cái thùng màu cam chính là mấy cái thùng chứa mấy cái chất thải nguy hiểm mà có thể gây bệnh truyền nhiễm á. Thôi nói chung là tốt nhất chúng ta cũng không nên đứng gần đó. Thì khẩu trang và bao tay là các bạn phải để vào đây chứ không có được để chung với rác thải sinh hoạt, bởi vì nó sẽ được xử lý riêng. Ok, cuối cùng thì cũng tắm giặt xong, bây giờ thì đi ra ngoài sân hóng mát một xíu. Nè mọi người nhìn nè, các bạn ở dưới cũng đang chơi đá banh với lại bóng rổ. Thì nói chung là mọi người luôn luôn ý thức được cái việc là phải tập thể dục để tăng sức đề kháng. Mình thì không có giỏi hai môn này, với lại cũng không thích hai môn này, nên là chỉ đứng nhìn người ta chơi thôi. Còn mình sẽ tập thể dục bằng cách là đi bộ. Hôm nào mà mình dậy sớm được vào buổi sáng á, thì mình sẽ chạy bộ. Còn hôm nay thì sáng nay dậy trễ quá nên là thôi, trước giờ ăn cơm đi bộ vài vòng cho cơ thể nó khỏe khoắn. Chứ ngồi ù lì một chỗ cả ngày nó sẽ rất là mệt luôn á mấy bạn. Nói chung là mọi người đều biết là phải bảo vệ cơ thể của mình, nhưng mà không thể nào mà chúng ta cứ ngồi một chỗ, ngồi trên giường đến 14 ngày được. Chúng ta phải vận động thì cơ thể mới có sức đề kháng, chứ ngồi yên một chỗ là từ khỏe thành bệnh luôn ấy. Ok, cơm tới rồi. Nè mọi người nhìn từ xa sẽ thấy mấy chú bộ đội đang đẩy cơm lên. Thì bên siêu thị á, người ta sẽ giao cơm đến ở ngoài cổng, rồi mấy chú đẩy vô đây, sau đó là đến từng phòng để phát cho từng người. Thì cũng giống như cơm trưa, cơm chiều sẽ có rất là nhiều lựa chọn.
Có hôm thì được ăn cá, có hôm thì được ăn thịt gà, có hôm thì ăn sườn. Nói chung là nhiều món lắm. Tiêu chuẩn thì cũng giống buổi trưa, đó là có cơm, tráng miệng. Còn mình thì thường mình sẽ uống thêm một chai rượu bia mà má mình gửi vô. Đây sẽ là một tràng những món cơm chiều mà mình đã được ăn. Thông thường buổi tối thì mình sẽ dành thời gian để làm những việc như là dạy online, họp, tại vì mình cũng có một số cái dự án đang chạy ở bên ngoài nên là vẫn họp, gọi điện thoại nói chuyện với gia đình và bạn bè. Nói chung đó là thời gian buổi tối mọi người rất là hay gọi điện để tám chuyện với mình. Mọi người cũng sợ mình buồn á. Khi mà dịch bệnh bắt đầu bùng nổ là tất cả mọi người trong gia đình đều rất là lo lắng cho mình, kể cả mấy đứa em họ mà hồi đó giờ rất là ít nói chuyện á, nó cũng nhắn tin hỏi thăm, rồi mình cũng thường xuyên cập nhật tình trạng với nó nữa. Bạn bè thì cứ hỏi liên tục tới tấp. Cứ mỗi lần mà mọi người nghe là có một du học sinh Pháp bị bệnh là mọi người hỏi mình có bị gì không, mình có quen người đó không. Nói chung đó là mọi người hỏi thăm mình rất là nhiều và mình cảm thấy rất là yêu thương mọi người, tại vì mọi người đã yêu thương mình quá nhiều. Trời, không tin được luôn á, mọi người đang tổ chức concert theo một cái kiểu rất là kiểu là concert nhưng mà khán giả không được đứng gần ca sĩ cách khán giả gần cả cây số. Mất giọng rồi anh ơi. Các bạn ơi, học ơi. Mọi người ủng hộ ca sĩ trong một cái sự lo sợ nhất định, không có dám. Trời ơi, công nhận là mấy chú bộ đội ở đây rất là có sức luôn á. Sáng đến chiều á là đã phải phục vụ nhân dân ở trong đây đó. Nè, mọi người nghe nè. Vẫn có đèn flash nha. Mấy bạn nữ thì mê chết mệt luôn. Đang hát đứt nhạc, các khán giả vẫn ủng hộ rất nhiệt tình. Có một cái mà mình chưa quen đó là ăn cơm chiều quá sớm, kiểu 5:30-6 giờ ăn cơm chiều, xong rồi đến bây giờ là 9 giờ và bắt đầu rất là đói bụng nên là không thể đi ngủ liền được, thế là mình phải ăn vặt. Hôm nay mình ăn bánh trộn. Bánh tráng trộn này mẹ mình gửi vô cho mình, ở trong đây nó có muối với lại khô gà. Ngoài ra thì mình cũng có rất là nhiều đồ ăn vặt, mình có cả sữa nữa. Bánh trái thì không có thiếu đâu nên là nói chung là không có sợ đói vào buổi tối. Mình không có thói quen ăn mì gói, tại vì kiểu ăn mì gói nó rất là nóng, với lại kiểu ăn mì gói nó hơi bị no quá, mình hơi khó chịu, đói quá ngủ không được, mà no quá ngủ cũng không được. Nói chung đó là như ông cụ non vậy đó. Mấy ngày đầu á, thì mình còn bị lệch múi giờ nên là chưa có ngủ sớm được, kiểu là 2-3 hôm đầu á, 1-2 giờ khuya mình còn thức luôn á. Tại vì giờ đó ở Paris vẫn chưa có ngủ, nên là mình cứ thức mình nói chuyện với mấy đứa bạn của mình mà nó còn ở đó đó. Còn bây giờ thì mình cũng quen hơn rồi, cỡ 10 giờ mấy là mình ngủ. Trời cũng tối rồi, mình đi ngủ đây. Chào tạm biệt các bạn. À quên nữa, bạn nào chưa ủng hộ nhân dân chống Covid đó thì nhớ ủng hộ rồi hãy đi ngủ nha. Chúc mọi người có một giấc ngủ ngon và có một sức khỏe tốt. Hẹn gặp lại mọi người ở vlog lần sau. Bye bye, good night.